Mình đi có xe cảnh sát hộ tống. Lên đến đất Tha Hồ rồi còn có cảnh sát hộ tống. Wow, tuyết dữ ha. Làm cảnh sát ở đây cực quá ha. Cái gì nữa? Làm như anh quá sướng. Làm bên Canada hay sao? Làm ở Pháp, bên Quebec. Tuyết quanh năm hả? Ồ, cảnh sát Alaska làm sao? Còn worse.